Hi, all my friend. Welcome to Onboard and Review the Transformer Show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với show Unbox Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Tuần trước mình Unbox 2 hộp và tuần này mình chơi lớn Unbox 3 hộp luôn các bạn ơi. Có lẽ các bạn cũng không có xa lạ gì với em UTR-02, một em Optimus TLK rất là nổi tiếng. Thiết kế đẹp, transform dễ, tạo hình ok luôn. Rồi có những cái bảng spam màu, đây là một cái bảng Beast bên cạnh. Thì những cái bảng này các bạn đã biết rồi. Tuy nhiên thời gian gần đây, mới gần đây luôn, ra một cái bảng UTR-02D. Đây, một cái hộp rất là đẹp và theo mình là cái hộp đẹp nhất trong tất cả em UTR luôn các bạn. Hôm nay mình sẽ unbox tất cả những cái hộp này luôn để so sánh một chút xíu, để xem thử cái bảng D này, cái bảng Battle Damage này nó có tốt, có đẹp, có hay hơn để anh em có xứng đáng bỏ tiền ra để nâng cấp từ UTR-02 lên UTR-02D không nha. Trước khi unbox thì mình đánh giá sơ một chút xíu về cái hộp. Đây, UTR-02 thì đây là hãng thứ ba nên chắc chắn không có một cái chữ Optimus nào rồi. Cái hộp này thì mình thấy cũng bình thường thôi, cũng được in mực phản quang nè. Ở phía sau thì cũng có một số thông tin của hãng, hình em Op ha. Cái này thì giấy nhám nhám thì mình thấy cũng khá là ok. Rồi bên cái bảng UTR-02B này thì mình thấy có vẻ là hay ho hơn chút xíu. Cái màu xanh này mình cực kỳ thích luôn các bạn coi nè. Cái màu xanh này rất là hay ha, những chi tiết vân lửa đi rất là sắc nét. Và cái đây thì cũng được cách điệu hình em Optimus theo kiểu hoạt hình nè. Mình thích cái bảng màu này nha. Cái bảng màu này thì cái bảng màu đen xanh này. Thường những cái màu đen nó sẽ phối hợp nhau, nó giấu được cái xấu đi và nó rất là dễ đẹp, thành thử rất là nhiều người thích Nemesis nha các bạn. Thì bây giờ tiếp tục, đây cái hộp này mới là cái hộp xịn sò nè. Cầm lên nó rất là chắc chắn và nó có bề dày nha. Thì ở đây cũng có in hình em Optimus nè, rất là bí hiểm ha, huyền bí luôn. Rồi ở phía sau này cũng có một số cái thông tin của hãng. Và ở đây cũng có cái chữ Challenger được in cái mực phản quang nè. Và cái phản quang này là nó đổi màu nha, 7 màu luôn. Cái hộp tạo cảm giác nó là một cái con hàng xịn đó các bạn. Rồi bây giờ không mất thời gian nữa, mình sẽ đi ngay vào phần unbox nha. Ok, bây giờ mình sẽ unbox theo thứ tự. Đầu tiên là UTR-02 trước nhé. Cái này thì rất là nhiều anh em đã có rồi. Cái này mình chỉ unbox lại thôi. Đây rồi. Mình có một cái khiên sơn cũng rất là đẹp nha các bạn. Rất tốt ha. Một cái kiếm. Các bạn xem nè. Đây là một cái lưỡi dao. Rồi ở đây mình có một cái túi phụ kiện thì mình sẽ gỡ ra cái thử trong này nó có cái gì ha. Cái này là một cái dao khác nữa nè. Cái này giống như cái quyền trượng nha các bạn. Và cuối cùng là một cái chi tiết bằng kim loại nhỏ xíu luôn, mình chưa biết là làm cái gì luôn ha. Chút xíu nữa mình sẽ coi. Và cuối cùng là nhân vật chính của chúng ta. Cái này mình thấy hãng bọc một cái ni lông, thì mình thấy cái ni lông này nó cũng hơi là mỏng manh đó các bạn. Đây là nhân vật chính của chúng ta, Optimus UTR-02. Mình thấy cái nhựa này nó cũng khá là ok, nhưng mà cái chất nhựa thì mình nhìn có vẻ là nó nhựa nhiều đó. Tiếp tục mình sẽ unbox tiếp cái hộp UTR-02B nha các bạn. Và đây là cái hộp UTR-02B nha các bạn. Cái hộp này mình rất là thích cái kiểu này luôn, design rất là tốt. Bây giờ mình sẽ unbox luôn nha. Cái bảng xanh đen này là mình rất là thích nè. Nemesis, lúc nào cũng thích Nemesis, dòng tộc Nem. Gỡ ra luôn. Có một cái khiên y chang như lúc nãy luôn ha, nhưng mà được phối cái màu xanh đen nè. Đây là cái kiếm nè, cũng được phối lại cái màu xanh luôn. Đây là một cái phần lưỡi dao nè các bạn. Và tiếp tục nhân vật chính Nemesis. Nó cũng bọc được trong cái ni lông, mà cái ni lông này mình thấy nó dởm dởm sao đó, mỏng manh lắm các bạn. Tuyệt vời.
Cái này thì mình thích ha, mình thích hơn cái con UTR-02 lúc nãy. Cái màu xám đi với cái màu đen và cái màu xanh này nó cực kỳ hợp với nhau luôn các bạn. Các bạn coi một vòng nha. Wow, đẹp nha, đẹp. Tự nhiên nó rớt cái gì đây nè. Hình như là một cái bên tai của em ốp. Rớt ra, cái này rớt ra rồi, không sao, mình sẽ gắn lại rồi. Ủa không có cái gì hết. Cái bản UTR-02 thì có một cái túi ni lông lúc nãy, nó có những cái phụ kiện nhỏ đi kèm. Còn cái em UTR-02B này thì không có nha các bạn. Và cuối cùng là bản UTR-02 bản D, và mình sẽ không cần phải dùng cái dao nữa. Cái này cái hộp nó làm rất là xịn, cái cảm giác nó dày và xịn sò luôn. Ở đây nó có cái 500 nè. Nghe cạch đã ha. Rồi mình sẽ gỡ ra nha. Wow, cái gì đây? Để mình gỡ coi thử cái gì trong này nhá. Cái này là một cái tờ giấy để hướng dẫn, nhưng mà làm rất là to luôn các bạn. Rồi ok, in cũng rất là sắc nét nha. Mình tưởng cái poster này đang mừng không phải. Rồi tiếp tục nha. Đây có một cái lớp xốp nè, nhìn nó như hàng 3A các bạn ha. Cảm giác có vẻ xịn. Lại là một cái quyền trượng nè. Cái quyền trượng này y như là của cái bản UTR-02 đó các bạn. Tiếp tục là mình sẽ có một cái khiên. Chưa cái gì hết là mình đã thấy cái khiên này nó tách ra được rồi các bạn. Được sơn Battle Damage nha. Một cái thanh kiếm cũng được sơn Battle Damage. Cái màu nó tối hơn một chút xíu so với những cái kiếm kia ha. Rồi cũng có một cái con dao luôn ha. Và cuối cùng là em Optimus được sơn Battle Damage. Các bạn xem nha. Vừa rồi thì mình đã unbox xong 3 cái hộp của UTR-02D, UTR-02B và UTR-02. Thì bên cạnh mình đây là khách mời của ngày hôm nay, F01. Thực ra những cái em UTR này thì có lẽ các bạn đã không quá xa lạ rồi, F01 cũng vậy. Tuy nhiên hôm nay có một cái em mới, đó là UTR-02D, và mình muốn trưng hết tất cả 4 cái phiên bản lên trên đây. Tại vì những em này nó cũng xem với nhau, nên mình muốn có những cái phân tích chuyên sâu về khớp, về ngoại hình, về chi tiết, để các bạn có thể nhìn một cách tổng quan hơn. Những bạn mới chơi, những bạn đang chơi thì có thể có cái sự lựa chọn khác nhau. Đầu tiên thì mình sẽ nói một chút xíu về thiết kế tổng thể nha. Thì 3 phiên bản của UTR-02 là y chang nhau. Cái bản UTR-02D mới này cũng lấy y chang những cái khuôn của bản UTR-02 cũ nha các bạn. Thì về tổng thể, đầu tiên mình sẽ nói về F01. F01 thì nó có một cái tổng thể mình thấy nó khá là hoành tráng, tuy nhiên là nó không có bám sát phim theo tỷ lệ nha. Và 3 phiên bản của UTR-02 thì nó lại bám sát phim theo tỷ lệ trong phim. Cái tỷ lệ của nó tốt hơn cái bản F01 đó. Và về cái cảm giác cầm nắm ban đầu á, thì em F01 nè, các bạn thấy nghe cái tiếng không? Đó, cầm thực sự là mình thấy nó chắc chắn nha, nhưng khi mà mình bóp vào á, các bạn nghe những cái tiếng rộp không? Đó, thì cái nhựa này có vẻ là nó hơi giòn. Nhưng ở phiên bản UTR-02D, đây cả 3 phiên bản mình cầm mình bóp vào ha, cái cảm giác nó tạo cho mình cái cảm giác cái nhựa nó rất là cứng chắc. Cái nhựa này thì mình cảm giác nó tốt hơn nhựa F01 nha. Bây giờ mình sẽ nói về cái màu sơn ha. Màu sơn của em F01 hãng Toy World thì các bạn đã biết rồi. Toy World rất là nổi tiếng về sơn. Cái màu sơn họ làm Battle Damage giả kim loại rất là đẹp và tốt, không thua gì những cái hãng lớn nha. Và em này thì mình đã có review rồi. Nếu các bạn chưa xem review thì mình để cái link ở phía trên này, các bạn có thể xem nha. Rồi tiếp tục về em UTR-02 bản gốc thì nó tạo cho mình cái cảm giác nó là một cái món đồ chơi hơn là cái sự chân thật. Cái này là thực sự là mình nói thật như vậy luôn. Và có một số điểm mình thấy rất là đáng tiếc. Ví dụ như ở phần cổ nè, hai cái phần bàn tay, phần khớp nối chỗ tay phía trước nè, cái phần khớp nối đầu gối chân ở phía sau, và phần eo thì nó vẫn để nguyên cái nhựa nguyên gốc và nó không sơn luôn. Nên khi mà mình nhìn vào mình cảm giác nó nhựa mà nó đồ chơi. Đây là một cái điều rất là đáng tiếc. Nhưng ok, cái em này nó đã ra cách đây 4 năm rồi, thì có thể là lúc đó hãng chưa chú tâm quá, nên có thể ok mình bỏ qua, mình châm trước được ha. Rồi, tuy nhiên ở đây là cái bản UTR-02D mới ra
tất cả các vị trí như mình đã nói, hãng cũng không có sơn lại luôn, để nguyên cái màu nhựa trắng. Và đây là một cái điều cực kỳ đáng tiếc. Tuy nhiên có một cái sự khác biệt là lần này các bạn nhìn xem hai phiên bản nha. Lần này những cái vị trí khác thì họ đã được sơn kim loại luôn và tạo cảm giác nó chân thật hơn cái bản UTR02. Nó làm cho mình mất đi cái cảm giác nhựa khá là nhiều luôn. Tuy nhiên thì cái phần kim loại này nè, nó làm sáng hơn cái màu của F01 nên mình thấy cái độ chân thật nó vẫn không bằng F01 nha các bạn. Tại vì cái màu này nó sáng và nó hơi bóng quá. Và cái phần sơn Battle Damage trên cái em UTR02D này thì thật sự là nó không có đẹp bằng F01 đâu các bạn. Cái này á, mình thấy giống như là bị bùn đất nó búng nó dính lên chứ nó không có tạo ra cái chất rỉ sét nha. Cái này thì mình thấy cực kỳ đáng tiếc luôn. Mình không hiểu tại sao một cái phiên bản UTR02D này muốn tạo một cái màu sơn Battle Damage nó hay như vậy thì tại sao không chú tâm làm tốt hơn và để cái màu sơn như thế này. Thực sự là mình thấy không đẹp. Nếu so sánh với F01 thì cách xa rất là nhiều luôn. Nó làm lấm tấm y như là mình bị dính cái sơn lên, búng bùn đất lên chứ không phải là tạo cái hiệu ứng mà rỉ sét nó chân thật nha các bạn. Thì thực sự cái này mình thấy cái bản này nó không có được đẹp lắm đó, và tạo cho mình cái cảm giác là nó hơi cẩu thả đó. Nên mình nghĩ rất là tiếc luôn. Giá mà cái phiên bản này họ làm tốt hơn, họ làm đẹp hơn nữa thì mình nghĩ UTR02D này có thể là một cái lựa chọn rất là tốt cho anh em luôn. Và tiếp tục chuyển qua cái phiên bản UTR02B ở đây. Quả thực là mình cực kỳ thích phiên bản này. Các cái phần nhựa họ đã làm giả thành kim loại và cảm giác như được sơn tĩnh điện, nó rất là đẹp luôn. Các bạn quan sát những vị trí chỗ này nè, nó làm rất là tốt. Và một cái đặc biệt nha, đây là phiên bản Nemesis nên vì là cái phần màu đen á, nên là những cái nhựa của nó thành màu đen rồi nên nó giấu được cái chất nó là cái miếng nhựa. Đó, cái quan trọng là cái như vậy. Và ngoài ra các cái vị trí như mình đã nói ở bản UTR02 và UTR02D á, để nguyên cái nhựa trắng thì rất là may mắn ở cái phiên bản B này hãng đã làm thành cái màu nhựa xám. Mình nghĩ chắc là hãng để cái màu trắng thấy nó quá kỳ nên sửa lại. Tuy nhiên đây là một cái bước đi rất là hợp lý, tạo một cái sự tổng hòa nó rất là tốt. Vì cái này những cái màu đen màu xám nó đi với nhau cực kỳ tốt luôn. Và ngoài ra các bạn để ý nha, một số cái vị trí điểm nhấn như màu xanh, màu vàng này cũng được sơn tĩnh điện và rất là đẹp. Khi đến nhìn cái bản 02B này nè, là một cái bản ra trước cả 02D luôn. Và mình suy nghĩ tại sao cái bản 02D này những cái vị trí như mình nói để lộ nhựa họ không có sơn lại. Thực sự mình không có hiểu luôn. Trong khi cái bản B này thì họ lại chú ý những cái vị trí đó và họ đổi cái màu cho nó theo cái tông. Cái này thật sự là không hiểu được. Và thực sự là ở cái bản 02B này nè, mình có một điều mong muốn chút xíu thôi. Giá mà những cái vị trí, những cái vân lửa nè, cái vị trí vân lửa chỗ giáp nè, nếu mà nó được sơn thành cái màu tĩnh điện y như một số cái vị trí mình đã chỉ ở cái phần chân hay là cái phần ở phía sau ở chân nè, nếu họ làm được thêm chỗ đó nữa thì mình nghĩ cái phiên bản này nó rất là đẹp luôn. Về cái độ hoàn thiện thì với sự xuất hiện của khuôn trắng gần như là cùng lúc cách đây 4 năm cho UTR02 và F01. Tuy nhiên là UTR02 thì nó sẽ ra sớm hơn, F01 nó bị delay một chút xíu hơn. Tuy nhiên cái độ hoàn thiện của F01 thì mình thấy hoàn thiện tốt hơn. Các bạn để ý nha, các vị trí khớp nó làm khít sát và không có hở như UTR02. Ở UTR02 các bạn có thể thấy là những cái vị trí khớp như khớp tay nè, nó hở ra rất là nhiều và nó không có đẹp. Nhất là cái phần eo á thì của F01 nó cũng sát, nó khít hơn là của UTR02. UTR02 tất cả 3 phiên bản các bạn nhìn nè, cái phần eo và cái phần hông bên dưới nó hở ra một cái đoạn và nó không có khít, nhìn nó hơi kỳ một chút xíu ha. Và cái phần cổ của F01 á, thì nó cũng hoàn thiện tốt hơn. Mình nhìn vào mình thấy nó là một cái cổ máy và nó sát với nhau hơn. Còn ở những em UTR02 á, thì các bạn nhìn vào các bạn sẽ thấy những cái miếng nhựa, những cái điểm nó lộ ra, nó không có đẹp. Thực sự là cái vị trí cổ nó hoàn thiện ở em UTR02 thì mình thấy nó không có ok cho lắm. Và một câu hỏi đặt ra là tại sao sau bao nhiêu năm như vậy thì bản UTR02D được xuất hiện cũng y chang như những bản UTR02 cũ để quá lâu rồi nhưng mà không tinh chỉnh gì hết, chỉ lấy ra sơn lại tập trung vô cái hộp cho nó đẹp nhưng bản chất của cái con hàng nó vẫn không có thay đổi. Thì đây là một cái sự rất là đáng tiếc luôn. Về phần chi tiết á, thì mình sẽ so sánh hai cái bản Battle Damage, đó là
F01 và UTR02D để có cái sự tương quan hơn nha các bạn. Đầu tiên là về phần đầu á, thì về phần đầu của UTR02D á, về cái tỷ lệ thì nó cân đối và nó sát phim hơn. Tuy nhiên cái phần đầu của F01 thì nó lại sắc sảo, nó đi những cái đường nét nó cứng chắc và nó có độ sâu hơn của UTR02D nha các bạn. Và tiếp tục là phần ngực F01. Tuy là F01 không có theo tỷ lệ trong phim nhưng nó tạo được cái độ lực lưỡng mạnh mẽ, chi tiết không theo phim nhưng được làm rất là sắc nét và phần eo được làm nhỏ lại. Nên khi mình nhìn nó có một cái tỷ lệ riêng cho bản thân F01 thì rất là ổn. Về UTR02D thì tỷ lệ nó lại đi theo phim. Tuy nhiên cái phần eo nè, nó đi một cái đường thẳng suông đuột xuống luôn chứ nó không có bóp lại, thì mình thấy cái này có vẻ nó không có được đẹp lắm. Và phía bên dưới còn bị hở lên một đoạn nữa, thì vị trí phía phần eo này mình thấy nó không có ok cho lắm. Tuy nhiên là cái detail thì nó bám sát phim hơn của F01 nha các bạn. Cái detail này thì nó học hỏi của cái trong phim nó nhiều hơn, còn em F01 là nó tự sáng tác cái detail. Tiếp tục về phần chân thì UTR02D sát phim hơn, nhất là cái phần giáp hông. Phần chân giấu được bánh xe không lộ ra như F01 nha. Tuy nhiên về chi tiết trước chân và bàn chân của F01 thì đẹp hơn chi tiết của UTR02D rất là nhiều. Các bạn có thể thấy là về cái độ sắc nét của chi tiết được khắc cắt rất là tốt và chiều sâu hơn UTR02D. Các bạn nhìn ở phía trước nè, những cái chi tiết này ở em F01 họ làm những cái đường nét nó sắc bén, nó sâu, có những cái chữ Cybertron trên này nữa. Và mình nhìn nó có cái độ sâu, nó tinh xảo hơn. Còn bên này em UTR02D những cái này họ đúc thôi chứ nó không có sắc nét, nhìn nó không có chi tiết nhiều nha. Và cái phần bàn chân của F01 cũng đẹp hơn, nhất là cái từ trước ra sau, nó tạo cảm giác đây là một cái phần bàn chân. Còn em UTR02D thì ở phía bên hông và cái phía sau nó cảm giác như là một cái máy hay một cái chi tiết gì đó. Mình nghĩ chắc chắn là do ảnh hưởng của Transform nên cái phần chân của em UTR02D này nó không được đẹp cho lắm. Và cái phần gót chân của em F01 thì nó cũng đẹp hơn UTR02D nha các bạn. Nhưng mà tuy nhiên phần lưng của UTR02D thì lại sát phim hơn F01. Các cái phần giáp che được cái phần mông nè, còn F01 thì không có. Tuy nhiên F01 có một chi tiết ngay cái phần cuối eo thì họ lại có làm chi tiết nó bám theo phim, còn UTR02D thì không có. Ngoài ra thì bàn tay F01 được sơn Battle Damage cực kỳ chân thật và đẹp, còn tay UTR02D thì để nguyên phần nhựa và búng sơn lên. Thì cái chỗ này mình rất là kỹ luôn, để nguyên cái phần nhựa và búng cái Battle Damage lên thì cực kỳ xấu nha. Thì mình nhắc lại một chút xíu, ba cái phiên bản của UTR02D này là nó y chang về bản chất nha các bạn. Cùng một cái khuôn trắng, nó chỉ khác về cái màu sơn thôi nha các bạn. Vì vậy khi mà mình review vào cái khớp thì mình sẽ chọn em UTR02D và so sánh với em F01 để có cái sự tương quan. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đi ngay vào cái phần review chi tiết khớp. Ở em UTR02D này thì các bạn xem nha, ở cái phần đầu này mình có thể xoay được 360 độ nè. Đó, như thế này ha. Và ở trong này có một cái khớp có thể gập lên trước và ngửa ra sau. Lên trước ra sau. Tuy nhiên là không có thể qua phải qua trái, thì ở đây cũng là một cái khớp bình thường thôi nha các bạn, không phải là cái khớp cầu ha. Về cái phần đầu này thì cũng có thể thay đầu được nha các bạn. Cái cơ chế của nó thì mình thấy khá là hay ha. Đầu tiên là các bạn sẽ kéo cái này lên nè. Đó, như thế này ha. Rồi mình xoay nó qua nè. Rồi mình thả nó xuống. Đó, là nó thay được cái mặt thành cái mặt lúc nói chuyện nha các bạn. Rồi ở em F01 thì cái phần đầu này các bạn nó khá là hạn chế, có thể xoay qua phải, xoay qua trái thôi, và không có thể cúi tới hoặc ngửa ra sau. Ngửa ra sau là các bạn bật nó ra luôn như thế này. Cái này là transform chứ không phải là một cái khớp để ngửa ra sau nha các bạn. Rồi tiếp tục mình sẽ đi đến cái phần tay. Thì ở cái phần tay này là một cái khớp nảy nha các bạn. Đây, đó, cái biên độ nó có thể lên cao được như thế này ở em UTR02D. Đó, và mình đưa xuống nè, các bạn nghe cái tiếng nè, tách nè. Đó, lên cao được như thế này và đưa xuống được như thế này. Và đây là cái khớp nảy. Tuy nhiên cái khớp nảy này cũng là cái khớp nảy bình thường thôi, mình không phải là cái khớp nảy nó quá chặt nha. Mình thấy nó cũng khá là bình thường. Tuy nhiên nó vẫn giữ được nha các bạn. Đó, ở tất cả các vị trí đều giữ được khá là tốt ha. Rồi, qua em F01 thì ở đây chỉ là cái khớp cầu thôi nha. Và biên độ nó chỉ lên được tới đây thôi. Và đưa xuống thì biên độ về cái phần đưa cánh tay lên hai bên hông thì F01 nó hạn chế hơn UTR02D nha các bạn. Đó. Rồi,
Tiếp tục ở đây có một cái vị trí khớp mình có thể xoay được 360 độ ở cánh tay nè. Tuy nhiên là cái này chỉ là cái khớp bình thường thôi. Và mình thấy xoay như thế này không biết về lâu về dài thì cái này nó còn giữ được không ha. Tại vì cái này chỉ là cái khớp bình thường và cái phần này là nhựa với nhựa luôn. Ở em F01 mình cũng có thể xoay được. Đó, gần như là 360 độ luôn. Wow, 360 độ luôn các bạn ơi. Đó, nhưng mà mình thấy ở đây nè, nó chắc chắn hơn bên kia nha. Bên UTR02D nó lỏng lẻo hơn, còn bên này thì nó lại chắc hơn. Tạo cảm giác nó rất là chắc ha. Đó, và cái phần tay này thì mình cũng không có thể lắc tới trước hoặc đưa ra sau được nha các bạn. Tuy nhiên ở đây có một cái vị trí để mình có thể transform, để mình có thể bật ra. Đó, nhưng mà cũng không ai dùng cái khớp này để lắc như thế này. Tuy nhiên là mình có thể ăn gian, nhiều lúc mình bâu dáng mà ăn gian thì mình đẩy ra một chút xíu thôi nha các bạn. Đó, thì đó là bên em UTR02D nha. Còn bên em F01 thì sẽ không có đẩy tới trước hoặc đẩy ra sau được. Tuy nhiên chỗ này nó có một cái vị trí mình thấy nè, có thể lắc được chút xíu thôi. Rất là hạn chế nha, chút xíu thôi nha. Về cái khớp cổ tay thì ở đây ở em UTR02D mình thấy là cái phần khớp này là cái khớp bình thường. Tuy nhiên đây là cái phần tiếp giáp giữa kim loại và phần nhựa nha, các bạn để ý nè. Đó, phần kim loại và phần nhựa. Đó, cái biên độ nó sẽ lên được như thế này. Đầu tiên nè, tới từ đây đưa lên, khá là cao ha. Đó, tuy nhiên khi mà đưa lên như thế này thì nó sẽ bị lộ cái phần cùi chỏ, nó lộ cái phần chi tiết kim loại trong này ra thì mình thấy có vẻ không có đẹp lắm. Và hãng cũng có làm một cái chi tiết giáp, nó có cái khớp xoay được đó để nó che lại bớt. Tuy nhiên là khi mà đưa lên quá cao đó thì không có che được nha. Có một cái mảnh giáp ở cái cùi chỏ nè, đó, và không có che được ha. Ở em F01 thì cái biên độ đưa lên được tới đây thôi, không có quá nhiều. Tuy nhiên cái phần giáp cùi chỏ thì nó ăn liền theo luôn và nó che được, nó giấu được chi tiết đó. Và tiếp tục ở cái phần cổ tay thì ở đây có cái bàn tay mình có thể xoay được 360 độ nha các bạn. Thì ở đây mình thấy cái này nó không phải là cái khớp cầu, nó chỉ là cái khớp dạng như là một cái khớp hình tròn và nó nhét vào một cái khe thôi, các bạn sẽ nhìn nè. Đó, nó khe hình chữ nhật ha. Và mình có thể xoay được 360 độ. Cũng không có thể nào lắc được nhiều. Mình để ý, mình coi thử nha. Có thể là móc cái tay lên được như thế này ha. Về cái bàn tay nè, có thể đưa lên được như thế này. Cũng không có lắc được lên xuống, nhưng mà đưa lên được như thế này ha. Và ở đây cái bàn tay nó full ngón nè, ngón cái có tất cả các cái khớp, 3 khớp luôn nha các bạn. Đó, như thế này ha. Và các ngón còn lại cũng có khớp, tuy nhiên là nó dính vào nhau, nó không có tách rời nha. Mình nghĩ cái phần này họ làm dính vào nhau là để khi mà cầm cái vũ khí nó được chắc chắn hơn ha. Và ngón cái thì mình cũng có những cái khớp đầy đủ luôn. Thì ở đây là một cái bàn tay full ngón. Và ở em F01 đây ha, ở đây cũng là một cái khớp cầu có thể xoay được 360 độ. Tuy nhiên là chỉ có thể gập cái bàn tay được xuống như thế này, không có ngửa lên, cũng không có lắc qua lắc lại được hai bên nha các bạn. Và ở đây mình cũng có một cái bàn tay, các cái ngón cái nó chỉ có 2 khớp thôi. Đó, như thế này. Và các ngón còn lại thì là chết luôn. Nó chỉ có một khớp duy nhất và nó dính cứng vào nhau luôn, chứ nó không được thêm 2 cái khớp như bàn tay bên kia. Cái ngón cái bên này là nó cứng luôn chứ không phải một khớp nữa nha các bạn. Đó, thì cái bàn tay bên này nó có phần hạn chế hơn cái bàn tay của em UTR02D nha các bạn. Rồi tiếp tục đến cái phần khớp eo. Thì ở khớp eo này em UTR02D có thể xoay được như thế này ha. Xoay ra tới sau. Tuy nhiên tới đây thôi, không có xoay hơn được nữa. Ở đây nó có cái phần tiếp giáp nó bị vướng, không xoay được. Và ở đây cái khớp chỗ này là cái khớp tiếp giáp giữa kim loại và nhựa nha các bạn. Đó, thì cái này thì mình thấy nó cũng khá là chắc chắn ha. Đó, các bạn xem biên độ nè. Đó, xoay được tới như thế này và xoay được tới như thế này luôn. Đó. Tiếp tục bên F01 thì F01 dường như là không có khớp eo luôn, không có thể xoay qua xoay lại hoặc là gập tới gập lui luôn nha các bạn. Đó, chỉ có thể ngửa ra như thế này, nhưng mà ngửa ra thế này là cái phần transform rồi chứ không phải là một cái khớp để ngửa. Tuy nhiên có thể ăn gian được chút xíu thôi, chứ ngửa ra nhiều thì nhìn nó sẽ rất là kỳ ha các bạn ha. Về phần chân của cái em UTR02D thì các bạn để ý nha, ở đây mình có một cái khớp nảy. Và cái khớp nảy này cũng là cái khớp nảy bình thường thôi, không phải là khớp nảy quá xịn đâu, các bạn xem nha. Đó, các bạn nghe cái tiếng không? Cách mình có thể đưa lên được như thế này. Đó.
Đó, nó giữ được ha. Và đưa xuống từ từ nè. 1, 2, 3, 4. Đó, đưa lên và đưa xuống, cái biên độ nó như thế này ha. Đó, và đưa xuống. Và ở đây là một cái khớp nảy nha. Và ngoài ra trong này mình cũng có thể trượt được một cái khớp nó ra nữa nè. Đó, đưa lên và trượt xuống nè, các bạn thấy nè. Trượt ra, trượt lên, trượt xuống để gia tăng cái biên độ, và lúc xoay thì nó sẽ xoay linh hoạt hơn nha các bạn. Đó. Rồi qua bên em F01 thì cái biên độ F01 nó chỉ đưa lên được tới đây thôi là nó bị vướng giáp, và cái khớp này là cái khớp bình thường và không có giữ được nha các bạn. Đó, tại vì cái chân này mình thấy nó quá nặng nè. Đó, đưa lên tuột xuống, đưa lên tuột xuống, bên này cũng vậy luôn. Đó, nó không có giữ được ha. Thì về cái vị trí này thì bên em UTR02D mình thấy nó tốt hơn. Rồi, thì tiếp tục về cái phần xoay. Thì đây, khi mình muốn xoay cái chân này thì mình sẽ trượt ra một chút xíu. Đó, đưa cái tay lên nha, và mình xoay. Thì các bạn xem nhé, ở đây là một cái khớp bình thường thôi và xoay được 360 độ nè. Và mình thấy cũng khá là chắc chắn thôi, chứ mình không thấy nó chắc nhiều đâu. Ồ, giữ được, nhưng mà mình thấy là cái này lâu dài, cái phần nhựa, tiếp giáp phần nhựa này mình nghĩ chắc nó cũng không có giữ được nhiều đâu nếu mình xoay nhiều đó. Đó. Về em F01 thì rất là hạn chế, không có thể xoay được, chỉ có thể đá lên được chút xíu. Rồi, đưa ra sau một chút xíu như thế này thôi là đã bị vướng giáp rồi nha các bạn. Đưa lên chút xíu như thế này thôi. Đó, đưa lên như thế này và đá ra sau như thế này thôi, không lên hơn được nữa nha. Đó, thì cái phần này thì cái khớp nó hạn chế, tuy nhiên là mình thấy cái này nó cũng chắc hơn, cảm giác nó chắc cứng hơn cái bên em UTR02D nha. Về cái phần đầu gối thì để mình xem ha. UTR02D ở đây nó có cái khớp nảy. Cái khớp nảy này có lẽ là cái khớp nảy mình thấy xịn nhất trong tất cả khớp nảy có trên em này luôn. Nó cứng nha, và nó nảy đã luôn. Các bạn nghe tiếng nè. Đó, cạch. Đây, các bạn xem cái biên độ nha. Đó, nó như thế này ha, lên tới đây thôi, không có lên hơn được nữa nha. Và đá xuống, và cái tiếng nảy nghe nó đã và nó chắc chắn hơn những cái tiếng nảy của cái khớp chân và cái khớp tay trên này ha các bạn ha. Cái phần đầu gối của em F01 thì cái này chỉ là một cái khớp bình thường thôi, và cái biên độ các bạn xem nhé, nó chỉ được như thế này thôi nha. Đó, đưa lên. Tuy nhiên là mình thấy nó không có chắc chắn lắm nè, các bạn xem nè, nó không có giữ được ở vị trí trên cao nha, và nó chỉ giữ được ở vị trí như thế này thôi. Đó, nó khá là lỏng lẻo ha. Cái khớp em này thì thực sự là không có ngon lắm, tùy vị trí. Mình thấy có những vị trí thì nó chặt, nhưng mà những vị trí thì nó lại bị lỏng lẻo như thế này nè. Đó, nó hơi kỳ ha. Tiếp đến nữa là cái phần chân của em UTR02D đó, các bạn để ý nha, mình không có thể lắc ra trước hoặc lắc ra sau được. Đây nè, mình chỉ là lắc cái này thì dạng như là trong này nó có một cái gì đó mình lắc thôi là, chứ không có lắc được quá nhiều đâu. Ở trong này có một chút xíu thôi nè. Đó, đó như thế này ha, cái biên độ như thế này ha. Đó, và em F01 á thì các bạn xem nha, nó có thể lắc được nhiều hơn. Các bạn tách cái giáp ra một chút xíu vô đây nè, thì cái chỗ này nè, cái phần này nè, mình có thể lắc được nhiều hơn nha các bạn. Đó, các bạn xem nha. Đó, có thể lắc được nhiều hơn nha. Đó, như thế này. Rồi, xuống đến cái phần bàn chân. Thì cái bàn chân này đó, em UTR02D không có lắc ra sau hoặc lắc ra trước được nha các bạn. Tuy nhiên cái phần mũi chân thì có thể đẩy lên được như thế này ha. Cái này mình nghĩ chắc cũng không phải là tính năng đâu, cái này là để transform đó. Đó, nó như thế này ha. Tuy nhiên là mình có thể bẻ vào bên này hoặc bẻ vào bên này. Cái này thì nó liên quan tới transform thôi, chứ mình không nghĩ này là một cái khớp để lắc chân đâu. Đó, các bạn xem nè. Đó, cái này liên quan tới transform, mà cái này nó cũng không có chắc chắn lắm nha. Cái khớp này nó cũng là cái kiểu khớp bình thường thôi và không có chắc chắn đâu. Rồi, về em F01 thì em F01 thì ngược lại, không có lắc qua phải hoặc lắc qua trái được. Đó, nó cứ ngắt à. Mình chỉ lắc như thế này thôi chứ không phải là khớp. Tuy nhiên nó lại được lật ra thế này, nhưng mà cái này cũng không phải là khớp luôn. Cái này là cái để transform nha các bạn. Cái này các bạn thấy không, nó là sự đối nghịch giữa hai cái bàn chân luôn ha. Ok, vừa rồi thì mình đã review xong chi tiết và so sánh chi tiết khớp của hai em, thì các bạn thấy như thế nào ha. Nói chung là bên này được cái này, bên kia được cái kia. Tuy nhiên đánh giá về tổng thể chung thì em UTR02D khớp vẫn tốt hơn và linh hoạt hơn, nhờ nó có những cái vị trí khớp nảy và nó được cái hỗ trợ bung khớp nó tốt hơn. Còn em F01
có những vị trí khớp nó rất chắc chắn, tuy nhiên nó chỉ là khớp bình thường và nó bị hạn chế bởi cái phần transform nên không có linh hoạt bằng. Rồi bây giờ thì mình sẽ đi ngay vào cái phần phụ kiện nha. Thì ở đây là em F01 mình chỉ lấy những cái phụ kiện đại diện thôi. Thì mình có một cây kiếm, một lưỡi dao, một cái khiên và một cái súng. Cái này mình để lên là để so sánh với các cái phụ kiện của các em UTR-02 nha. Rồi ở đây em UTR-02D thì mình có một cái kiếm nè, được sơn Patoramic nè, một cái huyền trượng nè, cũng được sơn Patoramic luôn, và một cái khiên và một cái dao cũng được sơn Patoramic. Đây là bản Patoramic. Rồi em UTR-02 bản bình thường thì cái này là bản phát hành sau chứ không phải là cái bản đầu tiên nha các bạn. Nên mình sẽ có một cái phần khiên, một cái dao, một cái kiếm, một cái huyền trượng và có một cái huyền trượng nhỏ xíu. Các bạn nhớ cái đoạn mà cái huyền trượng này biến nhỏ xíu xong em ốp nhét vô ngực không? Đó, nó là cái đó ha. Và có một cái dao đôi này nữa. Và ở em UTR-02B thì mình chỉ có 3 cái phụ kiện thôi, một kiếm, một dao và một cái khiên. Thì bây giờ mình sẽ review chi tiết từng cái phụ kiện cho các bạn xem nha. Đầu tiên mình sẽ so sánh một chút xíu ha. Về cái phụ kiện của hai em UTR-02B và F01 thì các bạn xem nha. Ở đây mình có hai cái kiếm nè. Đó, hai cái kiếm này đều được sơn Patoramic. Thì các bạn xem nhé, mình thấy cái chi tiết của em F01 á, cái kiếm này nè, cái kiếm này họ làm cái chi tiết tốt hơn. Đó, nó sắc sảo hơn, sự phối màu nó đi với nhau, có những cái điểm nhấn nó tốt hơn. Còn em này á thì nó hơi trơn một chút xíu, tuy cũng là được sơn Patoramic rồi, nhưng mà các bạn so sánh nè, ở hai cái bản này thì cái bản này nó chân thật hơn, của F01 nó chân thật hơn, còn cái kiếm này thì nó không chân thực bằng. Và chỗ này nó còn lộ một cái vị trí để có thể nhét vô được cái bàn tay hoặc là cái gì nữa nè. Đó, còn ở đây thì nó không có lộ cái gì ra hết, thì cái này mình thấy nó sẽ đẹp hơn ha. Rồi, tiếp tục về cái phần khiên thì đây, hai cái phần khiên này ha. Đó, hai cái phần khiên này, về cái khiên này á, là của em F01, còn khiên này là của em UTR-02D. Thì mình thấy về cái tỷ lệ á, thì em UTR-02D cái khiên này cái tỷ lệ nó sẽ tốt hơn nha các bạn. Về cái tỷ lệ này nó không có giống lắm. Tuy nhiên về cái detail á, thì cái này về cái tổng thể mình thấy nó cân đối hơn hơn là cái bản này. Cái bản này nó to hơn, tuy nhiên là nó không bám sát phim bằng. Cái này về chi tiết thì nó lại bám sát phim, còn cái này nó không bám sát phim nha. Cái này về chi tiết á, cái bản của em F01 thì nó bám sát phim, còn em UTR-02D này thì nó không có bám sát phim lắm. Nhất là cái vị trí detail chỗ này, các bạn xem so sánh thì sẽ thấy rõ hơn nha. Đó, thì nếu mà nói về cái phần thích hơn á, thì mình vẫn thích cái khiên của em F01 hơn là của em UTR-02D. Cái này nó sơn Patoramic, nó không có đẹp bằng cái bản bên này. Và trên này còn có cái chữ Cybertron rồi các bạn. Đó, bên này nó không có ha. Rồi, mình tạm để xuống đây nhé. Đó là cơ bản về cái phụ kiện so sánh giữa hai cái bản của F01 và UTR-02D. Và bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái phụ kiện của em UTR-02 bình thường. Thì các bạn xem nè, đó, cái này thì cái chất nhựa nó vẫn là nhựa, nó tạo cảm giác cho mình nó hơi nhựa và nó không có chân thực lắm, tại vì cái này nó không có được giả kim loại nhiều. Và các bạn xem nha, đó, ở phía sau nè, nó để luôn cái khuôn nhựa, nó không có sơn gì hết, thì cái này mình thấy nó không có đẹp cho lắm. Và các bạn để ý nha, ở đây mình có cái khiên của F01 nè, các bạn xem nè, ở phía sau người ta cũng sơn và người ta phủ một cái lớp lên, thì nhìn cái này nó vẫn đẹp hơn đúng không? Chứ còn cái này thì nó lộ cái phần nhựa ra thì mình thấy nó không có ok lắm ha. Rồi, tương tự với cái khiên của em UTR-02B thì rất là may mắn, tuy cái này không được sơn nhưng ở phía sau này họ đã làm cái phần nhựa xám rồi nên nhìn nó đỡ hơn một chút xíu. Cái phía trước thì vẫn giữ yên như vậy, tuy nhiên có một số cái vị trí như cái màu xanh và cái màu vàng này nó sơn giống như là sơn tĩnh điện nên là mình nhìn nó sẽ đẹp hơn. Tất nhiên là cái phần này mình đã khen rồi, vì thực sự mình thấy cái này cái phối màu của nó đi với nhau cũng rất là tốt và ổn hơn ha. Đó, còn lại thì hai cái kiếm này, đó các bạn xem nè, nó vẫn là cái kiểu nó nhựa thôi. Đó, nó cũng không có đẹp bằng những cái kiếm mà được sơn Patoramic đâu. Đây các bạn xem nè, mình để 4 cái kiếm lên luôn nè. Đó, những cái bản sơn Patoramic giả kim loại thì nhìn nó vẫn hay và chân thật hơn, còn những cái này thì cái chất nó rất là nhựa luôn nha. Đó, ngoài ra thì hai cái huyền trượng này, đó,
nó y chang nhau, cái này nó chỉ bún chút xíu cái màu lên thành cái Baptolamid thôi, mình nhìn thì nó cũng không có đẹp cho lắm. Rồi ở đây á, thì cái dao của bản UTR-02B, cái dao của bản UTR-02D, cái đây là UTR-02 bình thường và UTR-02B đây các bạn xem nha. Thì cái này nó giả kim loại thì mình nhìn nó sắc bén và nó đẹp hơn, còn cái này thì nó vẫn là cái chất nhựa bình thường thôi. Đây, và cái dao của F01 nè, đó, cái dao F01 thì mình nhìn nó chi tiết, nó hầm hố, nó to hơn nha. Và ngoài ra thì ở cái em UTR-02 bình thường còn cho một cái quyền trượng, cái này là để nhét vào ngực em ốp nha. Và thêm một cái dao đôi này thì cũng không có gì ha. Rồi cơ bản là vậy, bây giờ mình sẽ đi ngay vào cái phần lắp ráp phụ kiện nhé. Rồi ở đây thì mình sẽ có một cái kiếm như thế này. Các bạn để ý ở vị trí cái cán kiếm nó có hai cái phần lộ ra như thế này ha. Thì hãng đã thiết kế để lắp vào cái tay. Thì các bạn để ý trong cái bàn tay này nó có một cái vị trí như thế này. Đó, mình sẽ nhét vào. Đó, rất là chắc. Rồi sau đó em ốp sẽ cầm được cây kiếm như thế này ha. Và tiếp tục là cái quyền trượng nhé. Thì cái này không có cái gì gắn vào, mình chỉ đưa vào như thế này thôi. Rồi sau đó cho cái bàn tay nó nắm chặt lại là có thể nắm được nha các bạn. Đó, mình chỉ cần lắp chặt vào chút xíu, bóp vô chút xíu cho nó chặt là nắm nó cứng thôi nha. Mình có thể xoay cái này qua một chút xíu các bạn dễ xem nhé. Ở trên cái này nè nó có một cái vị trí lõm thì mình lấy cái dao mình gắn vào đây. Đó thì lúc này là ốp có thể cầm cái dao rồi nha các bạn. Xoay cái phần lưng này lại nha. Đó, các bạn xem nhé. Đây là cái khiên nè. Ở đây có một cái vị trí như thế này, mình sẽ nhét nó vào. Ngoài ra thì ở cả hai bên tay các bạn để ý vị trí này nó có một cái lỗ như thế này. Thì cái này là mình có thể gắn khiên được trên này luôn nha các bạn. Đó, đưa nó vào là nó dính rất chắc luôn. Như thế này là Optimus đã gắn khiên lên tay được nha các bạn. Vừa rồi thì mình đã unbox review xong cả 3 phiên bản của UTR-02 và khách mời F01 của chúng ta ngày hôm nay để các bạn có một cái nhìn tổng quan hơn cả 4 cái phiên bản để so sánh nhiều hơn ha. Thì các bạn thấy sao? Hãy cho mình biết dưới phần comment, nếu thích thì hãy cho mình một like, một share. Và các bạn nào chưa bấm subscribe thì hãy bấm subscribe và bấm nút chuông nếu chưa bấm nút chuông để chờ đón những cái video tiếp theo của mình nha. Và cuối cùng đừng quên đại hội cổ đông tập đoàn của Optimus phần Join. Let's go!
are here. We are waiting.